Nay giới thiệu các bạn đồ loa 3 tấc đến từ Revealer. Và cặp loa có giá rất là hợp lý luôn, 3 tấc nhưng mà giá chỉ 14-17 triệu ngàn thôi. Revealer L88 là cặp loa mình giới thiệu các bạn ngày hôm nay. Nó sở hữu cái loa bass của dòng L100 Century, loa bass 3 tấc gần 7 tấc dầu màn trắng và một loa press rất là đẹp, thùng gỗ lạc nha. Và đây là cái phiên bản là thùng gỗ lạc lưới vải bố nha các bạn. Đây, lưới bố bát còn rất là đẹp. Chẳng duyên hai chúng mình, các tiếng loa còn rất là đẹp nha. Đấy, là còn rất là ok. Còn chẳng là mũi cái hơi mốt chút xíu này. Mà giá cực kỳ ok luôn, chỉ 14.700 thôi. Loa này nó có kích thước chiều cao là 60, chiều ngang là 34, xin lỗi, chiều ngang là 36, chiều sau là 30. Tơ của nó là tơ Anico nha các bạn. Tơ Anico hay không là hay. Để mình đo lại cái chiều sau của nó xem. Nãy mình mới đo nhưng mà quên nè. Đây mình quay kỹ lại cái thùng cho các bạn xem nha. Rất là đẹp. Chiều sau là 30, chiều ngang là 36 rồi. Cao là 60, tác ohm 50-100W và 90 dB nha các bạn. Đó là các thông số kỹ thuật. Phía sau là nó có một cái nấm để chúng ta cân chỉnh dễ cao nữa. Và một cái tem giọt nước nè, tem này gọi là tem giọt nước Jambi Lansing, có nghĩa là cái công ty Revealer là viết tắt của một cái nhà sáng lập là Jambi Lansing. Đây là cái nấm để chúng ta xoay chỉnh các cái tần số. Rồi bây giờ mình test nhạc luôn cho các bạn nghe nha. Bên mình có bán USB và ổ cứng chép chặt nhạc chất lượng cao. Một cái USB này là 128GB này, 800 ngàn. Này, còn một ổ cứng là 1000GB, giá 2 triệu. USB và ổ cứng thì nhạc đây là nhạc chất lượng cao. Tuy nhiên thì ổ cứng nó có thêm nhạc DSD và nhạc quốc tế nhiều trong này nữa. Còn USB thì chỉ là nhạc Việt thôi. Thì nếu các bạn có nhu cầu nhiều thì chúng ta chơi ổ cứng, còn nhu cầu vừa phải thì chúng ta chơi USB nha. Và bây giờ chúng ta cùng nhau thử thách chất âm của cái đôi loa Revealer L88 này với giá 14.700. Người ơi, nếu yêu rồi chớ để buồn người trai nơi xa. Trên áo ai kết nên truyền đời, và giờ khi tâm tư diễn thương hồi còi hững hờ sẽ tan trong đêm hương. Hành trang kín vai đầy, có một người mà tôi chưa quen. Nhìn bầu trời cao mênh mông,
trong sương xa xa lướt nhanh cuốn theo bụi đường và người đi say men chiến thắng một ngày ngày còn ngang em trong đêm trường tôi biết rồi đây có nhiều đêm thức trọn vì tình yêu vì thương anh vắng xa biết có người bên sông nhớ mong khấn nguyện cùng trời cao ước đẹp một vì sao nhớ thương vô bờ vì tình yêu như nụ hoa chỉ nở một lần thôi chỉ đẹp một lần thôi rồi một ngày mai giữa muôn hoa người về với thương nhớ tâm tư riêng mang thanh thang lối đi nắng mai chập chờn một lòng tin mai đây chiến thắng tìm vào đôi lòng giữa phút tương tôi biết rồi đây có nhiều đêm thức trọn vì tình yêu vì thương anh vắng xa biết có người bên sông nhớ mong khấn nguyện cùng trời cao ước đẹp một vì sao nhớ thương vô bờ vì tình yêu như nụ hoa chỉ nở một lần thôi chỉ đẹp một lần thôi rồi một ngày mai giữa muôn hoa người về với thương nhớ cho câu hát ngây thơ người đi biết đâu rằng giữa lạnh lùng mình ai trong sương đêm tìm hai cánh hoa mềm ép vào lòng rồi nghe yêu thương thêm đêm dần tàn tâm tư riêng mang thêm thang lối đi nắng mai chập chờn một lòng tin mai đây chiến thắng tìm vào đôi lòng giữa phút tương phương rồi lòng mơ mai kia nắng ấm tìm vào